Chào mừng các bạn đã quay trở lại. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá thế giới của những loài thực vật ăn thịt, những sát thủ thầm lặng trong tự nhiên. Bạn nghi thực vật chỉ biết đứng yên thôi ư? Thật ra, có những loài cây không chỉ quang hợp mà còn săn mới như những tay thợ săn thực thụ. Từ bầy dính, lá khép siêu tộc đến những cây đủ sức bay cả chuột, các chiến thuật săn mồi của chúng sẽ khiến bạn phải kinh ngạc đấy. Hãy cùng mình khám phá những loài thực vật ăn thịt nguy hiểm nhất và giải mã cơ chế săn mồi độc đáo của chúng nhé. Các bạn đã nghe đến cây nắp ấm chưa? Đây là một trong những loài thực vật kỳ lạ và hấp dẫn nhất mà thiên nhiên ban tặng cho chúng ta. Khi nhắc đến thực vật ăn thịt, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến những chiếc lá sắc nhọn hay những cái bẫy đóng sập, nhưng cây nắp ấm lại sở hữu một cơ chế săn mồi vô cùng độc đáo và tinh vi. Cây nắp ấm, hay còn gọi là Nepenthes, là đại diện tiêu biểu cho nhóm thực vật ăn thịt nổi tiếng nhất thế giới. Chúng không chỉ thu hút các nhà khoa học mà còn khiến những người yêu thiên nhiên phải trầm trồ bởi vẻ đẹp kỳ lạ và khả năng sinh tồn phi thường. Lá của cây nắp ấm đã tiến hóa thành những chiếc bình sâu, trơn nhẵn, có hình dáng như một chiếc bình nước nhỏ xinh. Mỗi chiếc lá như vậy chính là một cái bẫy hoàn hảo, được thiết kế để dụ dỗ và bắt giữ con mồi một cách hiệu quả. Đừng để vẻ ngoài xanh mượt và bóng bẩy của chúng đánh lừa bạn. Bên trong những chiếc bình này là một cái bẫy tử thần dành cho côn trùng và thậm chí cả những sinh vật lớn hơn. Cây nắp ấm đã phát triển một chiến lược săn mồi cực kỳ thông minh, khiến bất kỳ ai cũng phải kinh ngạc. Để thu hút con mồi, cây nắp ấm tiết ra một loại dịch ngọt thơm lừng trên miệng bầy. Mùi hương hấp dẫn này lan tỏa trong không khí, lôi kéo ruồi, kiểng, muối và nhiều loài côn trùng khác đến gần. Đối với chúng, đây giống như một bữa tiệc miễn phí, nhưng thực chất lại là cái bẫy chết người. Khi côn trùng bò lên miệng bình để thưởng thức dịch ngọt, chúng không hề biết rằng bề mặt này cực kỳ trơn trượt. Chỉ cần một chút sơ ý, chúng sẽ mất thăng bằng và rơi thẳng xuống đáy bình sâu thẳm, nơi không còn đường thoát. Một khi đã rơi vào bên trong, các lông nhỏ mọc dày đặc và hướng xuống sẽ khóa chặt con mồi, ngăn không cho chúng trèo ngược lên. Những chiếc lông này giống như hàng rào bảo vệ, khiến mọi nỗ lực thoát thân của con mới trở nên vô vọng. Đáy bình chứa đầy dịch tiêu hóa cực mạnh, có khả năng phân hủy nhanh chóng xác con mồi thành các dưỡng chất cần thiết. Quá trình này có thể kéo dài từ vài giờ đến vài ngày, tùy vào kích thước và loại con mồi. Sau khi tiêu hóa xong, cây sẽ hấp thu các chất dinh dưỡng này để phát triển và tiếp tục tạo ra những chiếc bẫy mới. Đặc biệt, một số loài nắp ấm khổng lồ ở đảo Borneo có thể bay cả những sinh vật lớn như ếch, thằn lằn, thậm chí là chuột. Những chiếc bình khổng lồ này có thể dài tới 30 cm, đủ sức chứa cả một con vật nhỏ. Đây thực sự là những quái vật trong thế giới thực vật ăn thịt. Mỗi loài nắp ấm lại có hình dáng, màu sắc, kích thước khác nhau, phù hợp với từng loại con mồi và môi trường sống. Có loài nhỏ nhắn với màu sắc rực rỡ để thu hút côn trùng, có loài lại phát triển kích thước khổng lồ để săn những con mồi lớn hơn. Sự đa dạng này giúp cây nắp ấm thích nghi với nhiều điều kiện sinh thái khác nhau trên khắp thế giới. Không chỉ là những kẻ săn mồi đơn độc, một số loài nắp ấm còn phát triển mối quan hệ cộng sinh đặc biệt với kiểng hoặc dơi. Kiến sẽ sống trong thân cây, giúp làm sạch xác con mồi thùa, đổi lại chúng được hưởng dịch ngọt và nơi trú ẩn an toàn. Dơi thì trú ngụ trong bình vào ban ngày, để lại phân giàu dinh dưỡng cho cây hấp thụ. Đây là minh chứng cho sự hợp tác kỳ diệu giữa các loài trong tự nhiên. Cây nắp ấm thực sự là bậc thầy về nghệ thuật bày mới và tiêu hóa trong thế giới thực vật. Chúng không chỉ tồn tại ở những nơi đặt nghèo dinh dưỡng, mà còn phát triển mạnh mẽ nhờ khả năng tự cung cấp dưỡng chất từ con mồi. Điều này giúp chúng trở thành một trong những loài thực vật thích nghi tốt nhất với môi trường khắc nghiệt. Nếu có dịp vào rừng nhiệt đới, hãy dành thời gian quan sát kỹ những bụi cây nắp ấm. Bạn sẽ thấy chúng mọc len lỏi giữa các tán cây, ẩn mình dưới lớp lá rậm rạp, chờ đợi con mới xấu xổ sa chân vào bẫy. Biết đâu, bạn sẽ may mắn chứng kiến tận mắt khoảnh khắc chiếc bẫy chết chóc này hoạt động, một trải nghiệm khó quên với bất kỳ ai yêu thiên nhiên. Cây nắp ấm không chỉ là một loài thực vật ăn thịt kỳ lạ, mà còn là mật xích quan trọng trong hệ sinh thái rừng nhiệt đới. Chúng góp phần duy trì cân bằng sinh thái, kiểm soát số lượng côn trùng và tạo môi trường sống cho nhiều loài khác. Một vòng tròn sinh thái độc đáo và đáng kinh ngạc, nơi mọi sinh vật đều có vai trò riêng, góp phần tạo nên sự đa dạng và phong phú của thiên nhiên. Tiếp theo là cây gông vó, hay Drosera, bậc thầy của bẫy dính. Khác với nắp ấm, gông vó dùng hàng trăm sợi lông nhỏ trên lá, mỗi sợi tiết ra dịch dính như kẹo. Những giọt dịch lấp lánh như sương sớm, dụ côn trùng đến gần. Khi ruồi hoặc kiến chạm vào, chúng bị dính chặt và càng vùng vẫy càng mặc sâu hơn. Lá cây từ từ cuốn lại, ôm trọn con mồi. Cây cảm nhận chuyển động, truyền tín hiệu cho lá cuốn lại, tăng hiệu quả tiêu hóa. Các tuyến trên lá tiết enzyme, phá vỡ cơ thể côn trùng thành dưỡng chất. Không chỉ ruồi, kiến, muối mà cả bổ cánh cùng cũng có thể trở thành nạn nhân. Một số loài gông vó còn có thể ăn cả cá nhỏ khi sống ở vùng nước ngập. Gông vó phân bố rộng khắp thế giới, mọi nơi lại có biến thể riêng biệt, tạo nên thế giới bẫy dính phong phú. Nếu yêu thích sự tinh tế của thiên nhiên, bạn sẽ phải thán phục khả năng săn mồi đỉnh cao này.
Giờ đến cây bật ruồi Venus, Venus flytrap, một trong những loài thực vật ăn thịt nổi tiếng nhất thế giới, được mệnh danh là cái bẫy sắp thần tốc của tự nhiên. Loài cây này không chỉ gây ấn tượng bởi hình dáng độc đáo mà còn bởi khả năng săn mồi cực kỳ thông minh và hiệu quả. Venus flytrap có nguồn gốc từ các vùng đầm lầy ở Bắc và Nam Carolina, Hoa Kỳ, nơi đất đai nghèo dinh dưỡng buộc cây phải phát triển cơ chế bắt côn trùng để bổ sung chất đạm. Hai mảnh lá của Venus flytrap giống như hai hàm răng sắc nhọn với các gai nhỏ đan xen dọc theo mép lá, tạo thành một hàng rào chắc chắn. Khi nhìn kỹ, bạn sẽ thấy các gai này giống như những chiếc răng cưa giúp cây giữ chặt con mồi khi bay đóng lại. Khi chưa săn mồi, hai mảnh lá mở rộng như một cái miệng há to, tiết ra mùi thơm nhẹ và chặt mắt ngọt để thu hút côn trùng. Mùi hương này đặc biệt hấp dẫn các loài ruồi, kiền, nhện và thậm chí cả những sinh vật nhỏ khác, khiến chúng không thể cưỡng lại mà tiến gần hơn. Đặc biệt, trên mặt tròng của mỗi lá bay có từ 3 đến 6 lông cảm ứng siêu nhạy. Những chiếc lông này đóng vai trò như các cảm biến sinh học, giúp cây nhận biết sự hiện diện của con mồi một cách chính xác. Khi một côn trùng vô tình chạm vào hai lông cảm ứng khác nhau trong vòng 20 giây, Venus flytrap sẽ lập tức kích hoạt cơ chế đóng bầy. Quá trình này diễn ra cực kỳ nhanh, chỉ trong chưa đầy 1 giây, hai mảnh lá sập lại, nhốt chặt con mồi bên trong. Đây là một trong những chuyển động nhanh nhất trong thế giới thực vật, khiến các nhà khoa học không khỏi kinh ngạc. Khi bầy đã đóng, con mới bị khóa cung giữa hai hàm lá, các gai nhỏ lập tức đan xen vào nhau như những sống sắt, giữ chặt không cho con mồi trốn thoát. Lúc này, cây sẽ kiểm tra xem con mới có thực sự bị mắc kẹt hay không bằng cách cảm nhận các chuyển động tiếp theo. Nếu con mới tiếp tục dậy rửa, Venus flytrap sẽ siết chặt hơn nữa và bắt đầu tiết ra enzyme tiêu hóa mạnh mẽ. Quá trình tiêu hóa này kéo dài từ 5 đến 12 ngày, tùy vào kích thước con mồi. Các enzyme sẽ phân giải cơ thể côn trùng thành các chất dinh dưỡng mà cây có thể hấp thụ, để lại lớp vỏ xác khô sau khi bữa ăn kết thúc. Điều đặc biệt là Venus flytrap rất tiết kiệm năng lượng. Nếu chỉ một lông cảm ứng bị chậm, cây sẽ không đóng bầy. Cơ chế này giúp cây tránh lãng phí sức lực vào những tác động vô tình như mưa, gió hoặc lá rừng, chỉ thực sự hành động khi có dấu hiệu rõ ràng của con mồi sống. Tốc độ đóng bầy của Venus flytrap đã trở thành đề tài nghiên cứu hấp dẫn trong giới khoa học. Các nhà khoa học không chỉ tò mò về cơ chế hoạt động của chiếc bầy mà còn tìm cách ứng dụng nguyên lý cảm biến và chuyển động nhanh này vào công nghệ robot, cảm biến sinh học và các thiết bị tự động hóa trong tương lai. Ngoài rồi, Venus flytrap còn có thể bay được nhiều loại côn trùng khác như kiến, nhện, bồ cánh cùng, thậm chí cả những con ếch nhỏ nếu chúng không may chấm vào bẫy. Điều này cho thấy khả năng thích nghi và săn mồi đa dạng của loài cây này. Bạn hoàn toàn có thể trồng Venus flytrap tại nhà như một loại cây cảnh độc đáo. Tuy nhiên, để cây phát triển khỏe mạnh, bạn cần cung cấp môi trường ẩm ướt, đặt nghèo dinh dưỡng và ánh sáng nhẹ tự nhiên. Venus flytrap không thích nước máy có nhiều khoáng, nên hãy dùng nước mưa hoặc nước tinh khiết để tưới cây. Một lưu ý quan trọng, đừng thử cho tay vào bẫy chỉ để xem cây đóng lại, vì mỗi lần đóng mở, Venus flytrap cần rất nhiều năng lượng và phải mất vài ngày mới hồi phục. Nếu bị kích thích quá nhiều lần mà không có thức ăn, cây sẽ yếu dần và có thể chết. Hãy quan sát và chăm sóc Venus flytrap một cách nhẹ nhàng để tận hưởng vẻ đẹp kỳ diệu của loài cây săn mồi này. Bạn đã từng nghe đến cây bẫy của Aldrovanda vesiculosa chưa? Đây là một trong những loài thực vật ăn thịt hiếm hoi sống hoàn toàn dưới nước và được mệnh danh là nghệ sĩ trong nghệ thuật bay mới của thế giới thực vật. Không chỉ sở hữu vẻ ngoài độc đáo, cây bẫy cửa còn khiến các nhà khoa học kinh ngạc bởi cơ chế săn mồi cực kỳ tinh vi và tốc độ phản ứng nhanh như tia chớp. Aldrovanda vesiculosa là loài thực vật ăn thịt sống dưới nước với hình dáng cực kỳ độc đáo. Thân cây mảnh mai, nổi lơ lửng giữa làn nước trong vật, tạo nên một vẻ đẹp kỳ lạ và cuốn hút. Không giống như những loài cây ăn thịt khác thường mọc trên càn, cây bay cửa đã thích nghi hoàn hảo với môi trường nước, trở thành một thợ săn thầm lặng giữa các ao hồ, đầm lầy. Lá của cây nhỏ xíu, chỉ dài vài mm, nhưng lại có hình dáng giống cang cửa, mở rộng hai bên như những chiếc bẫy chụp tinh vi. Mọi chiếc lá là một cánh cửa tứ thần, luôn sẵn sàng khép lại khi có con mồi xấu số lạc vào. Sự tinh xảo trong cấu trúc lá giúp cây dễ dàng phát hiện và bắt giữ các sinh vật nhỏ bé bơi ngang qua. Cơ chế hoạt động của cây bay cửa khá giống với Venus flytrap, loài cây ăn thịt nổi tiếng trên cạn. Tuy nhiên, điểm đặc biệt là toàn bộ quá trình này diễn ra dưới nước, nơi mọi chuyển động đều phải tính toán kỹ lưỡng để không làm lãng phí năng lượng quý giá. Khi một sinh vật nhỏ như bồ nước, âu trùng hay thậm chí là cá con vô tình chạm vào những lông cảm ứng siêu nhảy trên mặt lá, hai gang cửa sẽ lập tức khép lại chỉ trong vòng 10 ms, nhanh hơn cả một cái chớp mắt của con người. Tốc độ này khiến con mới gần như không có cơ hội trốn thoát, và cây bay của trở thành một trong những loài thực vật có phản xạ nhanh nhất hành tinh. Sau khi bay được con mồi, các tuyến tiêu hóa li ti trên mặt lá bắt đầu tiết ra enzyme mạnh mẽ, từ từ phân hủy sinh vật xấu số thành những dưỡng chất dễ hấp thụ. Quá trình này có thể kéo dài từ vài giờ đến vài ngày, tùy vào kích thước và loại con mồi mà cây bắt được.
Dưỡng chất sau khi được phân giải sẽ thăm qua thành lá, nuôi sống toàn bộ cây. Nhờ khả năng hấp thu dinh dưỡng trực tiếp từ con mồi, cây bay cửa có thể tồn tại ở những vùng nước nghèo dinh dưỡng, nơi mà hầu hết các loài thực vật khác đều khó phát triển. Một điểm thú vị khác là cây bay của có thể di chuyển nhẹ nhàng trong nước nhờ các bột khí nhỏ bám vào thân. Những bột khí này giúp cây nổi lơ lửng, dễ dàng tiếp cận con mồi ở nhiều vị trí khác nhau mà không cần rẽ bám vào đất như các loài cây thông thường. Sự linh hoạt này giúp cây không chỉ chờ đợi mà còn chủ động săn mồi, di chuyển đến những khu vực có nhiều sinh vật nhỏ để tăng cơ hội bắt mồi thành công. Đây là một chiến lược sinh tồn cực kỳ thông minh trong thế giới thực vật. Dù chỉ dài khoảng 1-2 cm, cây bay cửa lại có thể tiêu hóa những con mồi lớn hơn nhiều lần so với kích thước của nó. Điều này cho thấy sức mạnh săn mồi đáng kinh ngạc ẩn chứa trong thân hình nhỏ bé của loài cây này. Hiện nay, Aldrovanda vesiculosa phân bố rộng rãi ở châu Âu, châu Á, châu Phi và cả Úc. Tuy nhiên, số lượng của loài này đang giảm mạnh do môi trường sống bị thu hẹp, ô nhiễm nguồn nước và biến đổi khí hậu. Nhiều khu vực từng là vương quốc của cây bảy của này đã không còn dấu vết của loài thực vật đặc biệt này. Nếu có dịp đến những vùng ao hồ nguyên sinh, đừng quên dành thời gian quan sát kỹ dưới mặt nước. Biết đâu bạn sẽ may mắn bắt gặp nghệ sĩ bảy mỗi tài ba này đang lặng lẽ săn mồi giữa làn nước trong xanh. Cây bay của, một loài thực vật nhỏ bé nhưng ẩn chứa sức mạnh săn mồi và khả năng thích nghi tuyệt vời. Sự tồn tại của nó là minh chứng cho sự đa dạng và kỳ diệu của thế giới tự nhiên, nơi mà ngay cả những sinh vật nhỏ nhất cũng có thể trở thành những nghệ sĩ săn mồi bậc thầy. Cây bảy bóng nước Utricularia là loài thực vật ăn thịt với cơ chế săn mồi độc đáo nhất hành tinh. Bầy của cây là những túi nhỏ hình bóng nước, nằm chìm dưới nước hoặc trong bùn ẩm. Mỗi túi chỉ vài mm, trang bị cửa sắt siêu nhạy. Khi sinh vật nhỏ chạm vào lông cảm ứng, cửa bắt mở chỉ trong 0,02 giây, nhanh hơn cả nháy mắt. Nước và con mồi bị hút vào túi bay với áp lực mạnh. Cửa đóng lại ngay, nhốt chặt sinh vật bên trong. Sau đó, enzyme tiêu hóa phân hủy con mồi, chuyển hóa thành dưỡng chất cho cây. Đặc biệt, cây có thể tái chế túi bay. Sau một thời gian túi cũ phân hủy, cây móc túi mới, luôn sẵn sàng săn mồi. Loài này phân bố rộng khắp thế giới, mỗi loài lại có hình dạng và kích thước túi bay khác nhau. Cây bay bóng nước được xem là loài có tốc độ săn mới nhanh nhất trong thế giới thực vật. Nếu có dịp quan sát qua kính hiển vi, bạn sẽ phải trầm trồ trước kỹ thuật săn mồi siêu đỉnh này. Nghe cái tên thôi là đã thấy rùng mình rồi phải không các bạn? Cây ran họ màng, hay còn gọi là Darlingtonia californica, có phần đầu lá phong to trông y hệt như đầu một con rắn vậy đó. Thay vì tiết ra mặt ngọt để dụ con mồi, cây này lại thu hút côn trùng bằng những màu sắc sặc sỡ và các đơm sáng lấp lánh, giống như những lối thoát hiểm giả vậy. Con mồi cứ thế mà lạc lối trong cái mê cung đó rồi cuối cùng rơi vào cái bẫy chết chóc ở bên trong.